Bán 10.000 một cân cháu ạ, cắt tại vườn cháu sang vườn là 10.000 một cân. Vâng, đi cho cháu một chảo với cắt được hả? Có. Đây đi sang đây xong rồi đâm sang hả cô? Đi sang đi kia sườn ngô thẳng bên kia. Dạ vâng. Vâng, cháu đi ạ. Ra là nhà vườn người ta treo những chai lọ như này, chắc là tẩm cái gì đó để bắt côn trùng.
13 cân cô ạ. Ờ. Thì cái gùi của cháu 1 cân thì còn là 12 cân cô nhé. Thế là 120.000 cả. Vâng. Sao em hồi rồi mà để bán hàng? Mà em bán gì vậy? Em bán mướp ạ. Mướp ạ. Mướp loại gì đấy? Đây mướp thơm chị xem. Dạ đây chị ạ. Đây có mấy quả bầu bên ở dưới toàn là quả mướp thôi. Mướp đẹp nhỉ. Và em thế em bán loại này bao nhiêu em? 18.000 một cân ạ. Thế thì để hết cho chị đi. Vâng. Chị lấy hết ạ? Cầm cái này cho mày để kêu vào một cân. Gần 10 cân. Em để lại mấy quả em ăn chị nhá. Ok. Chị ơi, còn lại 8 cân thì chị là 8 nhân với 18 thì là 114 chị nhá. Chị ơi, mướp này để đâu ạ? Em để xếp ra kia giúp chị với nhá. Vâng. Bí non cả hoa bí đó. Đấy, xếp ra chia sao ra. Hôm nào có hoa quả thì lại mang sang đây nhé. Vâng. Dây điện không ông? Dây điện đó. Dây điện đây hả? Có mấy loại đấy. Lấy loại nào thì lấy. Đây à? Đây 10.000 phải không? Cắt cho cháu cái này 20 mét đi ông ạ. Đây. Ông gọi là
Đây 17 18 à đâu đây 20 đủ rồi không ạ? Đến đây ạ. Cái số. Vâng. Bóng đèn đâu nhỉ? À đây đúng không? Phải bóng. Lấy loại bóng nào thì lấy. Cái này cho 6 năm nữa. Cái dây nó thít một phát là nó ở chặt luôn đấy, bằng nhựa ấy. Cái này là 65.000 này. Cái này là 125.000 này. Cái này là 135. 200 tròn nữa đúng không? 200 tròn nữa. Vâng, là tổng là 400. 100. Kéo là 400. Cháu gửi ông 400 ạ. Ông xin nhá. Vâng. Ông cảm ơn. Có một cái xe vào trong đấy chắc là xe chở đồ của cháu đấy. Đi vào rồi chú. Vâng, đi vào Nhưng mà trong. chú dặn người ta đi ra rồi gì? Vâng. À vâng. Nhà bếp ngồi chờ thì nó vào. Đang quay xe rồi thì Cháu nước đi. vâng. Ôi hình xe về đấy. Vâng, thế thì nó thẳng không được. Anh vừa vào trong này đường quay đầu xe đường xấu lắm, anh không lên được đâu. Vâng, thế không phải đấy. Ờ. Nặng quá mà. À đây muốn có một đầu nhé. Vâng. Dựng đầu này lên nha. Được. Cái gì đấy? À, cháu mua thêm cái quạt với cả cái nồi cơm điện. À đây à? Đây thì chú có thể không? Anh vào đây em trả tiền ạ. Ừ. Đây một đây 7.180.000. Em gửi anh 7,1 triệu nhé. Rồi, ok. Ok, đủ rồi em nhé. Dạ vâng, em cảm ơn anh nhé. Về nhá. Vâng.
có vẻ là chạy êm thế. Cái loại cánh này nó chạy êm hơn cái loại cánh mà hơi nhọn nhọn thế chú ạ. Cháu đang định bảo là gọi công nông để chở cái chú hàng này, chú gọi của cháu ơi. Có khi là để chú xem là nếu mà nhẹ để chở xe máy. Thế chú xem hộ cháu. Nhẹ đây cháu ạ. Để chú chở xe máy đó. Và trên đường chú đi làm đấy thì chú chở thật. Vâng, thì cũng được ạ. Đây 35 cân chú ạ. Vâng, nhẹ. Cháu cứ về trước đi, cháu mang hai cái này về trước rồi để chú chở về sau. Vâng, nhưng mà tí nữa chú mới lên đúng không? Vâng, tí Vâng, thế cháu về trước nhé. Vâng. Chú ơi, chú sang lấy không? Cháu lấy một ít nước với cả bầu để lấy cho nhà chú ăn. Vâng. Cháu đi vào trong kia để hái ít bầu với cả mướp đã đẻ nên là cháu lấy về cho nhà chú ăn. Vâng. Cầm chân lấy cũng nước. Lấy cháu một mình cháu lấy 2 quả. Vâng. Chú xin nhá. Vâng. Chú ơi, cháu về trước tí nữa, chú chở hộ cháu tủ lạnh lên nhá. Vâng. Cháu cứ về trước đi. Vâng. Cái này để chú cho ở túi xanh. Được đấy. Thế cháu về trước nha chú nhá. Vâng. Tháo bên hông chú nhé. Vâng. Có nặng không chú? Chở được. Xe ra đấy xong là uống nước nhé. Vâng. Cái này vất vả lắm quá. Chả có cái gì. Vâng, đóng nước rồi. Tủ này bao nhiêu lít hả cháu? Cái tủ này cháu mua 170 lít chú ạ. Cái gì? Lít đạt được đâu? Đây, cháu đã bỏ đi rồi. Trong này chú xem có hợp lý không? Vâng, thế tiện chú hốt cháu đi. Đấy, cháu đang định bảo là đọc cho nó hơi chém sang con cửa sổ này một tí. Được rồi, nó để bên kia thì nó xa cái băng điện, nó để đây gần gần đây. Vâng, nếu mà đặt được trong này thì tốt, nhưng mà lại không lấy điện. Lấy cây điện không được. Đấy. Nào, thế cháu mình đi cái tủ lạnh vào đây. Vâng.
Cắt hoặc là bóc ra. Cái này thì Đây để tao bỏ sẵn. đây nó xong chú cháu mình đi. Vừa tầm chú ạ, đây chú cháu mình đi. Vừa khít chú ạ. Cháu cắm thử xem nó. Với đừng vừa cắn để mai cắn được. chưa cắn để mai ủ định mai mới cắn được. À vâng. Đấy cắt gọn. Cháu đang định bảo là đóng một cái kệ để đặt cái tủ chú ạ. À có chân rồi không phải đóng đâu. Thế là cái chân là và nó kê cao cắn. lên được không phải đóng. Vâng. Đấy. Cháu cảm ơn chú nhé. Vâng.
Đó.